Chúng ta hãy cùng nhau ngẫm nghĩ một chút về những điều chúng ta luôn tìm kiếm trong cuộc sống. Phải chăng đó là hạnh phúc và sự bình an, phải không? Nhưng trên con đường tìm kiếm ấy, có bao giờ chúng ta cảm thấy lạc lối và băn khoăn trước những thử thách của cuộc sống? Chính trong những lúc khó khăn đó, những lời dạy của các vị sư chân tu như sư Minh Tuệ đã trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ, giúp chúng ta thức tỉnh và tìm lại hướng đi cho mình. Sư Minh Tuệ, một người thầy không chỉ dẫn dắt mà còn lan tỏa trí tuệ và tình yêu thương đến mọi người. Từ khi còn trẻ, sư đã dành cả cuộc đời mình để học hỏi, tu hành và khám phá con đường chân lý. Đối với sư, hạnh phúc thực sự không đến từ vật chất bên ngoài, mà đến từ sự hiểu biết sâu sắc về chính mình và về bản chất của cuộc đời. Bằng lời dạy nhẹ nhàng nhưng đầy sức mạnh, sư đã hướng dẫn biết bao nhiêu người tìm thấy bình an và vượt qua những khó khăn trong cuộc sống. Sư Minh Tuệ luôn nhắc nhở rằng con đường đến với hạnh phúc không phải là một điểm đến, mà là một hành trình cần sự kiên trì, sự buông bỏ và lòng từ bi. Những bài học mà sư chia sẻ không phải là những lý thuyết xa vời, mà là những kinh nghiệm sống thực tiễn, giản dị nhưng thấm đẫm ý nghĩa. Khi lắng nghe sư, chúng ta cảm nhận được sự bình an trong giọng nói của một người đã thấu hiểu sự thăng trầm của cuộc đời. Với sự tận tụy và lòng từ bi sâu sắc, sư không ngừng khuyến khích chúng ta biết yêu thương chính mình, tha thứ và nhìn đời bằng một trái tim rộng mở. Hành trình tìm kiếm sự thật và hạnh phúc của sư Minh Tuệ không chỉ là hành trình cá nhân của riêng sư, mà còn là ánh sáng soi đường cho tất cả chúng ta. Và chính nhờ những lời dạy ấy, mỗi người chúng ta đều có thể tự mình tìm thấy con đường đúng đắn, sống một cuộc đời trọn vẹn hơn, ý nghĩa hơn. Có bao giờ bạn tự hỏi, điều gì thực sự thúc đẩy chúng ta mỗi ngày? Có phải là những thành công, những niềm vui ngắn ngủi, hay những gì chúng ta thấy được trong cuộc sống bên ngoài? Hay là sâu thẳm trong tâm hồn, chúng ta đang đi tìm một thứ gì đó chân thật hơn, ý nghĩa hơn và lâu bền hơn? Chúng ta thường nghĩ hạnh phúc đến từ những gì chúng ta đạt được, những điều lớn lao như công việc, tiền bạc hoặc danh tiếng. Nhưng khi đạt được rồi, nhiều người vẫn thấy trống rỗng. Điều đó làm chúng ta tự hỏi, liệu có phải hạnh phúc chỉ nằm ở những điều bên ngoài? Có lẽ câu trả lời là không, và đó là lúc chúng ta bắt đầu hành trình tìm kiếm sự thật trong chính mình. Sự thật giúp ta hiểu rõ bản chất của mọi thứ, nhận ra điều gì là quan trọng và giúp chúng ta tìm thấy hạnh phúc chân thật. Khi hiểu đúng về bản thân, về giá trị của cuộc sống và về mối quan hệ của mình với mọi người, chúng ta nhận thấy hạnh phúc không phải là một điều gì xa xôi. Nó có thể là cảm giác bình yên mỗi khi chúng ta sống đúng với chính mình, là sự an nhiên khi ta buông bỏ những nỗi sợ, sự so sánh hay ganh đua không cần thiết. Vậy nên, mong muốn tìm kiếm sự thật và hạnh phúc chính là một phần tự nhiên trong mỗi chúng ta. Đó không phải là sự xa xỉ, mà là nhu cầu cơ bản của con người, là hành trình đi tìm sự thanh thản trong tâm hồn, để sống một cuộc đời không hối tiếc và không nuối tiếc. Các bạn thân mến, hành trình này sẽ không dễ dàng. Nhưng chỉ cần chúng ta luôn giữ trong mình mong muốn ấy, kiên trì khám phá bản thân, học cách chấp nhận và yêu thương chính mình, thì mỗi bước đi đều trở nên ý nghĩa và đáng giá. Hạnh phúc không chỉ là đích đến, mà còn là hành trình tự tìm lại mình. Theo lời dạy của sư Minh Tuệ, sự thật và hạnh phúc không phải là hai thứ riêng rẽ. Thực tế, chúng đang xen và nâng đỡ nhau. Hạnh phúc, theo sư, không chỉ là một trạng thái vui vẻ nhất thời, mà là sự an lạc bền vững. Để đạt được điều đó, ta cần hiểu rõ những gì thực sự xảy ra bên trong và xung quanh mình, cần phải sống đúng với sự thật. Vậy thế nào là sống đúng với sự thật? Sư Minh Tuệ dạy rằng điều này không chỉ là nhận thức sự thật bên ngoài, mà còn là hiểu rõ nội tâm. Trong chính mình, ta thường có những suy nghĩ, niềm tin hay những nỗi sợ hãi không được soi chiếu đầy đủ. Chúng khiến ta dễ bị chi phối bởi sự tức giận, ganh tị và lo âu. Sư nhấn mạnh rằng nếu không nhìn thấy rõ bản chất của những điều này, ta sẽ luôn bị chúng kéo đi và lạc lối. Nhưng nếu chúng ta can đảm nhìn sâu vào chúng, đối mặt với sự thật của bản thân,
chúng ta sẽ nhận ra rằng chính nhận thức đúng đắn sẽ giúp giải phóng ta khỏi mọi phiền muộn. Nhận thức đúng đắn là sự nhận biết không phán xét, không áp đặt, là khả năng thấy mọi thứ như chúng vốn có. Và khi ta nhìn nhận sự thật bằng một tâm hồn cởi mở, tự nhiên một cảm giác bình an sẽ nảy nở. Sư Minh Tuệ còn nhấn mạnh rằng sự thật không phải lúc nào cũng dễ chấp nhận, nhưng nó luôn là nền tảng vững chắc để hạnh phúc có thể bám rễ và nảy nở. Khi ta không còn bị xao động bởi những ảo tưởng hay mong đợi hão huyền, ta dần dần chạm đến sự an lành thực sự, đó là hạnh phúc. Chúng ta có thể thấy rằng nhận thức đúng đắn không chỉ là việc soi sáng tâm trí, mà còn là hạt giống nuôi dưỡng hạnh phúc bền vững. Mỗi lần ta sống chân thật với chính mình và không tự lừa dối, ta lại tiến một bước trên hành trình tìm thấy bình an. Và hành trình này, dù dài và đầy thử thách, sẽ dẫn chúng ta đến sự tự do thực sự trong tâm hồn. Sư Minh Tuệ cho rằng mọi cảm xúc của chúng ta, dù là niềm vui, nỗi buồn hay sự giận dữ, đều là những phần tự nhiên trong trải nghiệm sống. Thay vì cố gắng chối bỏ hay che giấu, chúng ta cần học cách nhận diện và thấu hiểu chúng. Khi cảm thấy giận dữ hoặc tổn thương, thay vì vội vàng phản ứng, chúng ta nên hỏi cảm xúc này đến từ đâu. Có phải do những kỳ vọng không được đáp ứng, hay do một nỗi sợ nào đó từ quá khứ? Điều quan trọng mà sư nhấn mạnh là sự nhận diện cảm xúc. Khi chúng ta không né tránh mà chấp nhận chúng, cảm xúc sẽ dần trở nên rõ ràng hơn. Chẳng hạn, khi ta nhận diện một cảm xúc buồn bã, ta có thể hiểu sâu hơn về nỗi mất mát hay sự khao khát nào đó mà nó gợi lên. Nhờ vậy, chúng ta học cách chấp nhận chính mình kể cả những điều chưa hoàn hảo, từ đó giúp ta trưởng thành hơn. Khi đã hiểu rõ nguồn gốc, Sư Minh Tuệ dạy chúng ta cách buông bỏ những cảm xúc không còn phục vụ cho sự bình an và hạnh phúc của mình. Đôi khi, cảm xúc giận dữ hoặc lo lắng xuất phát từ những mong cầu chưa được thỏa mãn. Chúng ta nên nhìn lại và tự hỏi liệu cảm xúc này có giúp mình tiến gần hơn đến sự bình an không? Nếu không, hãy nhẹ nhàng buông bỏ, không để chúng làm chủ cuộc đời mình. Sư Minh Tuệ cũng dạy rằng chánh niệm là cách để chúng ta sống trọn vẹn với từng cảm xúc mà không bị chúng chi phối. Khi thực hành chánh niệm, chúng ta tập trung vào giây phút hiện tại, chấp nhận cảm xúc đến rồi đi như những đám mây trôi qua bầu trời. Điều này giúp chúng ta có cái nhìn bình tĩnh hơn và nhận ra rằng cảm xúc là nhất thời, không phải bản chất của chúng ta. Mỗi ngày chúng ta đều phải đối mặt với rất nhiều áp lực, kỳ vọng và những điều không như ý muốn. Những điều đó tạo nên gánh nặng vô hình trong tâm hồn, khiến chúng ta luôn cảm thấy lo âu, căng thẳng và khó tìm thấy niềm vui. Theo Sư Minh Tuệ, để có thể giải thoát bản thân khỏi những gánh nặng này, điều đầu tiên chúng ta cần học là buông bỏ. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ, mà là biết cách đặt những điều không cần thiết xuống. Chúng ta thường mang trong mình quá nhiều gánh nặng từ quá khứ, những hối tiếc, tổn thương và cả sự bám víu vào những điều chưa tới trong tương lai. Chính những điều đó là nguyên nhân khiến ta mất đi sự bình an và khiến tâm trí luôn căng thẳng. Theo Sư Minh Tuệ, buông bỏ giúp chúng ta trở về với hiện tại, sống trọn vẹn từng khoảnh khắc mà không bị ràng buộc bởi những suy nghĩ tiêu cực hay kỳ vọng quá mức. Khi buông bỏ, ta sẽ cảm thấy nhẹ nhõm hơn, tâm trí được thư giãn và bình yên hơn. Điều đó cũng giúp ta nhìn nhận mọi thứ rõ ràng hơn, hiểu được điều gì thực sự quan trọng và ý nghĩa với mình. Nhưng buông bỏ là một quá trình, và đôi khi nó đòi hỏi rất nhiều dũng cảm. Đó là dũng cảm để nhìn vào những gì đang làm mình khổ đau, và sau đó lựa chọn buông tay. Hãy thử tưởng tượng tâm hồn ta như một chiếc cốc nước đục, chỉ khi ta từ bỏ lớp bùn bẩn bên trong, nước mới có thể trở nên trong trẻo. Và cũng như vậy, khi ta buông bỏ những điều không cần thiết, hạnh phúc và bình an sẽ tự khắc xuất hiện. Cuối cùng, hãy nhớ rằng hạnh phúc không phải là điều gì đó ở bên ngoài mà chúng ta cần phải đi tìm. Hạnh phúc luôn ở ngay đây, trong chính tâm hồn ta, chỉ cần chúng ta buông bỏ những rào cản của sự kỳ vọng và lo âu. Mỗi ngày, hãy thử thực hành một chút buông bỏ để cảm nhận rõ ràng hơn sự tự do và nhẹ nhõm bên trong mình.
Đó cũng là cách mà sư Minh Tuệ đã nhắn nhủ, rằng chỉ khi chúng ta thật sự thả lỏng và buông bỏ, chúng ta mới có thể đạt được hạnh phúc thật sự. Qua lời dạy của sư Minh Tuệ, tôi nhận ra rằng sống trọn vẹn và tận hưởng từng khoảnh khắc là cách duy nhất để ta cảm nhận sâu sắc ý nghĩa của cuộc đời. Sư từng nói, mỗi hơi thở, mỗi bước đi trong hiện tại là một món quà quý giá. Khi chúng ta thật sự đắm mình vào khoảnh khắc này, đó là lúc ta bắt đầu cảm nhận được vẻ đẹp và sự an nhiên sâu lắng trong tâm hồn. Sống trọn vẹn không có nghĩa là phải làm những điều vĩ đại. Đôi khi, đó chỉ là việc thưởng thức một ly trà buổi sáng với đầy đủ sự tập trung, cảm nhận vị ấm áp lan tỏa, và để tâm hồn mình nghỉ ngơi trong sự yên tĩnh của không gian hiện tại. Chỉ khi không để tâm trí mình trôi dạt trong quá khứ hay lo lắng về tương lai, chúng ta mới thực sự sống trong giây phút hiện tại. Sư Minh Tuệ còn dạy rằng, sự hạnh phúc không phải là một điểm đến xa xôi mà là một hành trình của từng khoảnh khắc. Khi ta học cách sống trọn vẹn từng ngày, từng giờ, hạnh phúc sẽ tự nhiên xuất hiện. Đó là khi ta trân trọng mọi điều nhỏ bé quanh mình như một bông hoa đang nở, một cơn gió nhẹ thoảng qua, hay ánh sáng bình minh ban mai. Những điều nhỏ bé ấy, khi ta biết sống chậm lại để cảm nhận, sẽ trở thành nguồn hạnh phúc dồi dào. Thưa quý vị, sống trọn vẹn và tận hưởng từng khoảnh khắc giúp ta nhận ra rằng cuộc đời này vốn dĩ đã là một phép màu. Mỗi khoảnh khắc đều đáng để trân trọng, đều có ý nghĩa đặc biệt. Và chỉ khi ta thật sự dừng lại để cảm nhận, cuộc sống mới trở nên trọn vẹn và có chiều sâu. Khi chúng ta nhìn lại cuộc sống, có bao nhiêu lần chúng ta đã sống trong lo âu về tương lai hay hối tiếc về quá khứ? Chúng ta mải mê chạy theo những mục tiêu ngoài tầm với mà quên mất rằng hạnh phúc thực sự chỉ có thể tìm thấy trong chính khoảnh khắc hiện tại. Hãy nhớ, hiện tại là tất cả những gì chúng ta có, và nó cũng là tất cả những gì chúng ta cần. Sư Minh Tuệ dạy rằng hạnh phúc không phải là đích đến, mà là một hành trình. Và hành trình ấy chỉ có thể được trải nghiệm khi chúng ta sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Khi chúng ta sống trong hiện tại, chúng ta không còn bị cuốn theo những lo âu về tương lai hay gánh nặng của quá khứ. Mọi thứ trong cuộc sống này đều có thể trở nên đẹp đẽ khi chúng ta học cách nhận ra và trân trọng từng khoảnh khắc đang diễn ra. Sư Minh Tuệ tiếp tục nhấn mạnh về sức mạnh của chánh niệm. Khi ta thực hành chánh niệm, ta không chỉ đơn giản là sống trong một thời điểm, mà ta thực sự cảm nhận từng giây phút của cuộc đời mình. Từ việc thưởng thức một bữa ăn, nghe tiếng mưa rơi hay chỉ là một hơi thở sâu, tất cả đều là những cơ hội để ta kết nối lại với chính mình và với thế giới xung quanh. Một điều quan trọng mà sư Minh Tuệ chia sẻ là không có hạnh phúc nào được xây dựng từ những kỳ vọng quá xa vời, nhưng hạnh phúc có thể được xây dựng từ sự chấp nhận những gì ta có ngay bây giờ. Khi chúng ta ngừng mong đợi một tương lai hoàn hảo và bắt đầu sống trọn vẹn với những gì hiện hữu, chúng ta sẽ cảm nhận được một sự thanh thản sâu sắc. Chính trong giây phút này, trong cuộc sống đơn giản và bình thường, hạnh phúc đã hiện diện, chỉ cần ta mở lòng đón nhận. Sư Minh Tuệ cũng nhấn mạnh rằng sự bình an nội tại chỉ có thể đến khi ta biết cách buông bỏ. Buông bỏ những lo âu, những kỳ vọng không thực tế, buông bỏ những nỗi sợ hãi đã ăn sâu trong tâm trí. Khi ta biết buông bỏ, ta sẽ có không gian để đón nhận sự bình an và hạnh phúc. Đó là khi ta thực sự sống trong hiện tại, khi ta không còn bị ràng buộc bởi những suy nghĩ và cảm xúc tiêu cực. Vậy thì, làm thế nào để thực hành sống trong hiện tại? Đầu tiên, chúng ta hãy bắt đầu bằng cách lắng nghe chính mình. Dành thời gian mỗi ngày để ngồi xuống, thở sâu và cảm nhận những gì đang xảy ra trong cơ thể, trong tâm trí và trong trái tim mình. Tiếp theo, hãy buông bỏ sự phán xét. Chúng ta không cần phải là một người hoàn hảo, mà chỉ cần là chính mình, với tất cả những yếu đuối và khuyết điểm. Và quan trọng hơn hết, hãy trân trọng từng khoảnh khắc, dù là nhỏ nhất, vì đó chính là món quà mà cuộc sống ban tặng cho chúng ta. Khi chúng ta học cách sống trong hiện tại, khi chúng ta bắt đầu trân trọng những điều giản dị,
chúng ta sẽ nhận ra rằng hạnh phúc không phải là một thứ gì đó phải tìm kiếm xa vời, mà là một trạng thái tâm hồn có thể đạt được ngay trong chính những giây phút này. Sư Minh Tuệ, với trí tuệ và kinh nghiệm sâu sắc, đã giúp đỡ biết bao nhiêu người vượt qua những khúc quanh của cuộc sống, tìm lại được sự bình an trong tâm hồn. Những lời dạy của sư không chỉ là lý thuyết, mà là những phương pháp thực tế, dễ áp dụng, giúp chúng ta tiến bước từng ngày, từng giờ. Nhờ đó, chúng ta không còn cảm thấy mông lung, mà có thể đi nhanh hơn, đúng hướng hơn, với trái tim luôn an yên. Khi chúng ta không biết phải làm gì, hoặc khi cảm thấy chênh vênh trước những biến động trong cuộc sống, một lời khuyên từ người dẫn đường có thể thay đổi tất cả. Và đó là lý do tại sao việc tìm kiếm sự hướng dẫn tinh thần là vô cùng quan trọng. Sư Minh Tuệ không chỉ dạy chúng ta cách sống an nhiên, mà còn giúp ta nhận ra rằng sự thật và hạnh phúc luôn nằm trong tay chính chúng ta. Chỉ cần chúng ta biết cách lắng nghe và đi theo sự chỉ dẫn của người đi trước. Vì vậy, nếu bạn đang tìm kiếm sự bình an, sự thật và hạnh phúc trong cuộc sống, hãy nhớ rằng chúng ta không cần phải đi một mình. Hãy lắng nghe những lời dạy từ những người đi trước, như sư Minh Tuệ, để không chỉ đi nhanh hơn, mà còn đi đúng hướng. Một trong những lời dạy quan trọng mà sư thường nhấn mạnh là để sống một cuộc đời đúng đắn, ta cần phải hiểu rõ về chính mình, nhận thức rõ về những gì đang diễn ra trong tâm hồn mình. Sư Minh Tuệ khuyên chúng ta đừng chạy theo những ảo tưởng bên ngoài, mà hãy quay về với bản thân, lắng nghe chính mình và thấu hiểu sâu sắc những cảm xúc, suy nghĩ của mình. Sư cũng nói rằng buông bỏ là một nghệ thuật của cuộc sống. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ, mà là giải thoát bản thân khỏi những thứ không cần thiết, những nỗi lo sợ, những hận thù và cả những tham vọng không lành mạnh. Chỉ khi biết buông bỏ, ta mới có thể mở lòng đón nhận những điều tốt đẹp, bình an và hạnh phúc. Hơn nữa, sư Minh Tuệ cũng dạy chúng ta về chánh niệm sống trong hiện tại, sống trọn vẹn với từng khoảnh khắc, không để tâm trí lo lắng về quá khứ hay tương lai. Chính trong từng hơi thở, từng bước đi, chúng ta có thể tìm thấy sự thảnh thơi và hạnh phúc đích thực. Cuộc đời ngắn ngủi, vì vậy, hãy sống với tình yêu, lòng từ bi và sự chân thành. Đặc biệt, sư Minh Tuệ luôn nhấn mạnh rằng ý nghĩa thật sự của cuộc đời không phải là đạt được thành công vật chất, mà là biết sống một cuộc sống có giá trị, đầy yêu thương và sẻ chia. Cuộc đời không phải là đích đến, mà là hành trình. Chúng ta không chỉ sống cho mình, mà còn sống cho những người xung quanh, cho xã hội, cho những giá trị mà mình có thể đóng góp. Lời dạy của sư Minh Tuệ không chỉ là những triết lý trừu tượng, mà là những hướng dẫn thực tiễn giúp chúng ta vượt qua những khổ đau, tìm thấy sự thăng bằng trong tâm hồn và sống một cuộc đời thật sự có ý nghĩa. Chúng ta không cần phải tìm kiếm hạnh phúc đâu xa, vì nó đã ở ngay trong chúng ta, chỉ cần biết cách nhìn nhận và mở lòng đón nhận. Kính thưa quý vị, sau hành trình tìm hiểu về những bước đi tìm sự thật và hạnh phúc từ sư Minh Tuệ, chúng ta nhận ra rằng sự thật không phải là điều gì xa vời, mà chính là những giá trị giản dị trong cuộc sống hàng ngày. Sư Minh Tuệ đã dạy chúng ta rằng hạnh phúc không phải là một điểm đến, mà là một quá trình, là hành động sống chân thành, từ bi và hiểu biết. Để tìm thấy sự bình an trong tâm hồn, chúng ta cần buông bỏ những vọng tưởng, những lo âu và sống tỉnh thức từng khoảnh khắc. Cả một cuộc đời không phải lúc nào cũng suôn sẻ, nhưng chúng ta có thể tìm thấy hạnh phúc ngay trong những thử thách, những khoảnh khắc nhỏ bé nhất. Hạnh phúc không phải là đích đến mà chúng ta tìm kiếm ở ngoài kia, mà là sự bình yên, sự thấu hiểu và tình yêu thương ngay trong chính chúng ta. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hy vọng rằng từ hôm nay, mỗi người trong chúng ta sẽ bắt đầu những bước đi nhỏ nhưng đầy ý nghĩa để tìm về sự thật và hạnh phúc trong cuộc đời này.